sau này mình có được công việc ổn định, mình sẽ trả lại số tiền này cho anh ấy đầy đủ. Hôm nay tôi cũng đã khỏe hơn nhiều rồi. May mà hôm qua có anh Vũ mang thuốc và cháo đến giúp. Không thì hôm nay chắc tôi cũng chưa thể ngồi dậy được. Phần máy bếp tôi cũng đã làm gần xong. Hôm nay tôi phải cố gắng lợp lại hết số ngói này. Mấy hôm nay trời thường xuyên có mưa. Tôi sẽ phải cố gắng làm máy bếp xong sớm. Không có mọi công sức bên dưới sẽ bị nước mưa làm hỏng. Tôi sẽ cố gắng làm chậm và cẩn thận hơn. Nếu mệt thì sẽ nghỉ ngay. Hy vọng hôm nay mọi việc sẽ thuận lợi.
cùng thì mình cũng đã xong phần mái. May quá trời không mưa. Còn bức tường này mình cũng sẽ phải làm sạch đi để treo đồ đạc lên cho nó khỏi ướt.
Phần mái này khá rộng, nếu mình chỉ treo một bóng ở giữa thì các góc phía bên trong vẫn bị tối. Mình phải làm một dây đèn dài để treo vòng quanh mái để thắp sáng ngôi nhà này. Hôm trước mình làm bếp đo được một chiều là 2m8, một chiều là 5m1, cộng với mái nhà khoảng 12m. Thế thì mình phải làm một dây đèn khoảng 20m mới đủ treo hết phần mái này. Bây giờ mình còn có hơn 1 triệu. Mình sẽ dành 800.000 để mua thêm gạo này, thêm một ít mì và cá khô, với lại một ít thực phẩm có thể bảo quản được lâu. Như vậy thì dù mình chưa tìm được việc ngay, ít nhất thì mình cũng có đồ ăn để duy trì được trong những ngày tới. Phần mái đã được sửa tín, bức vách cũng chắc chắn hơn trước. Gian bếp tuy chưa hoàn thiện toàn bộ nhưng đã có thể sử dụng. Nơi ở bây giờ cũng tạm ổn rồi. Mái cũng không còn dột,
Bếp cũng đã có thể nấu ăn. Sau khi hoàn thành công việc hôm nay, ngày mai mình sẽ bắt đầu đi quanh khu vực này để tìm việc làm. Có thể công việc sẽ không giống những gì mình từng làm ở Nhật, nhưng chỉ cần có thu nhập để tự lo cho cuộc sống, việc gì phù hợp thì mình cũng sẽ thử.
Vậy là mình cũng đã hoàn thành công việc sửa nhà, sửa bếp rồi. Bây giờ mình sẽ gọi cho anh Vũ để mời anh ấy một bữa cơm. Alo, anh nghe đây. Anh Vũ ơi, anh vẫn đang làm việc à? Ừ, anh vẫn đang làm việc mà. Anh làm nốt một chút việc đã. Có chuyện gì đấy? Hôm nay em vừa hoàn thành gần hết gian bếp rồi. Em còn treo thêm một ít dây đèn ở quanh bếp và quanh nhà nữa. Buổi tối nhìn sáng đẹp lắm. Thế à? Vậy là phải sang xem thành quả rồi. Em cũng đang định mời anh đây. Tối nay em sẽ nấu một bữa cơm ngon. Nếu anh không bận thì sang ăn cùng em nhé. Coi như là chúc mừng căn bếp mới. Được. Anh làm nốt chỗ này rồi một lúc nữa anh tới. Vâng, thế anh nhớ sang nhá. Em bắt đầu nấu bây giờ đây. Anh nhớ rồi. Em cứ chuẩn bị đi. Một lần nữa mình gặp nhau. Vâng, em đợi anh. Bây giờ mình sẽ dọn dẹp chỗ này và nấu một bữa cơm thật đặc biệt để mời anh Vũ.
xong chiều nay đấy, anh thấy có đẹp không? Phần nào anh vừa đến cổng đã thấy sáng hẳn rồi. Vâng, anh ơi vào bàn ngồi đi anh. Dạ. Em mời anh ạ. Ui, đẹp thế. Em chiều nay em lắp một lúc là xong rồi. Vâng. Ô, một mình em sơn nhà này à? Vâng, hôm nay em cũng vừa làm xong đấy anh ạ. À, ui, Vâng. em giỏi đấy. Em nấu cũng không được nhiều món đâu. Em mời anh ạ. Được, anh xin. Chúc mừng em Dạ, vâng. có căn nhà mới nhá. Em cảm ơn anh. Ừ. Vâng, em mời anh. Mời em nhé. Anh ăn đi anh. À. Anh thấy ngon không anh? Ừ, ngon em. Dạ. Ngày xưa hồi em làm ở bên Nhật ấy, em cũng hay nấu món này đấy. À, đâu. Dạ. Người ngờ tay nghề của em nấu ngon thế. Em cảm ơn anh. Cái tiền em mua sơn với mua dây điện mua bóng có tốn nhiều tiền không em? Cũng tốn một ít anh ạ. Nhưng mà em nghĩ em phải sửa sang lại thì mới ở được lâu dài anh ạ. Cái tiền sinh hoạt của em còn nhiều không? Em vẫn còn, nhưng mà em sẽ tiết kiệm dần. Ăn đi em ạ. Dạ vâng, anh ăn đi ạ. Em có việc gì cần đến tiền ấy thì cứ nói với anh. Anh không giúp được nhiều nhưng mà chắc anh sẽ giúp được cho em. Vâng, nhưng anh cũng đã giúp em nhiều lắm rồi. Bữa cơm hôm nay cũng là để cảm ơn anh đấy. Thôi anh mời em một chén. Chúc mừng em có căn nhà căn bếp cúng. Vâng, em mời anh ạ. Mời em nhé. Mời em. Vâng, anh ăn đi ạ. Em ăn đi. Anh ơi, anh vào nhà uống nước ạ? Em dọn nhà đi. Cô ấy cũng đang rất khó khăn. Cô ấy đã bỏ hết số tiền tiết kiệm của mình để sửa căn nhà này. Dù sao đây cũng là căn nhà của bố mẹ mình để lại. Mình không thể để cho cô ấy lo một mình được. Mình sẽ giúp cô ấy. Nếu mình đưa trực tiếp số tiền này chắc cô ấy sẽ không nhận. Em dọn xong rồi anh ạ. Anh ngồi đây chơi uống chén nước. Thôi, muộn rồi anh cũng xin phép anh đi về luôn đây. Anh về luôn nhá. Quay đi về luôn, không muộn lắm mà. Hôm nay cảm ơn anh đã sang. Có người ăn cùng em cảm thấy vui hơn hẳn. Bữa cơm nay em nấu ngon lắm. Cảm ơn em nhiều nhé. Dạ, em cảm ơn anh. Anh đi về đây. Em về ạ. Em chào anh nhá. Chào em. Em đi cẩn thận nhá. Nhớ kiểm tra cửa trước khi đi ngủ em nhé. Và tí nữa em xem tin nhắn nhé. Có chuyện gì hả anh? Không có gì đâu. Thôi anh đi về đây. Em về ạ. Anh về nhé. Vâng, em chào anh. Chào em. Ôi,
Anh Vũ để lại tiền sao? Sao anh lại để nhiều tiền thế này? Anh ấy đã giúp mình quá nhiều rồi. Thật sự không biết phải làm sao để trả hết những ân tình này nữa. Nhưng dù sao thì hiện tại mình cũng đang rất cần phương tiện để đi tìm việc. Thôi, mình sẽ mượn số tiền này. Sau này mình có được công việc ổn định, mình sẽ trả lại số tiền này cho anh ấy đầy đủ.